Xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một cái miếng móc hình vuông như thế này. Tùy vào mục đích của các bạn, ví dụ như các bạn móc để ghép thành chăn, thành áo thì các bạn có thể điều chỉnh cái kích thước của hình vuông này phù hợp với cái mục đích sản phẩm và cái kích thước các bạn cần. Ở đây thì mình sử dụng len là len Bedwool và kim móc là kim 2.5mm. Cái điều này thì nó không quan trọng lắm vì nó tùy thuộc vào các bạn, cái sản phẩm mà các bạn muốn làm, các bạn sử dụng sợi gì và kim phù hợp với nó là được. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một vòng tròn mã thuật với 16 mũi kép đơn. Thì các bạn sẽ quấn một vòng quanh ngón tay này nhé, để mình tạo vòng tròn mã thuật ạ. Sau đó thì các bạn luồn kim xuống dưới dây như thế này và lấy mũi bính đi lên. 1, 2 mũi bính. 2 mũi bính này mình sẽ coi nó như một mũi kép nhé. Thì các bạn sẽ móc tiếp 15 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này ạ. 1, 2, 3, 4 mũi kép cộng với một mũi coi bằng 2 bính thì là mình đã có 5 mũi. Thì các bạn sẽ tiếp tục móc tiếp 11 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này nhé. Sau khi được 16 mũi kép thì các bạn sẽ kéo cái đầu dây này để nó thít cái phần họa tiết ở giữa này vào nhé, cái vòng tròn của mình ý. Thì các bạn có thể kéo chặt lại để cho cái vòng tròn này nó nhỏ hết cỡ. Sau đó thì mình sẽ nối với mũi kép đầu tiên. Mũi kép đầu tiên đâu ạ. Thấy không? Đây là 2 mũi bính này, đây là mũi kép đầu tiên này. Mình sẽ nối vào mũi kép đó vào một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc giúp mình ra thành 4 góc của hình vuông ạ. Thì mình sẽ bắt đầu từ giữa cạnh nhé. Các bạn sẽ đi lên 2 bính này. 2 bính này cũng sẽ coi là một mũi kép, một mũi kép nữa vào cái mũi kép bên cạnh này. Ở mũi kép tiếp theo thì các bạn sẽ móc giúp mình là 5 mũi kép vào cái mũi kép tiếp. 1, 2, 3, 4, 5. Sau đó các bạn sẽ lặp lại giúp mình là 3 mũi kép vào 3 mũi kép tiếp, rồi 5 mũi kép và 5 mũi kép tiếp, tức là cứ 4 mũi kép cho một cạnh của hình vuông. Tiếp nhé. Mũi kép tiếp theo này, 1 kép ạ. Tiếp tục 1 kép và 1 kép. 2, 1 kép và 1 kép tiếp. 3, 5 kép và mũi kép tiếp theo. 1, 2, 3, 4, 5. Thì các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Đến hết hàng thì ở đây mình đã có 2 kép rồi, thì phía trước của nó sẽ là 1 kép. Tức là sau cái đây sẽ là vị trí mà 5 kép móc vào mũi kép này. Rồi sau đó 1 kép và 1 kép, và các bạn sẽ nối vào mũi kép đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Từ hàng thứ 3 trở đi thì các bạn có thể nhìn cái họa tiết nó nhìn cái họa tiết móc nó rất là dễ. Đó là các bạn cứ làm theo quy luật như sau: một mũi kép tương ứng vào một mũi kép trên cái cạnh của hình vuông. Ở góc của hình vuông thì tại cái mũi kép chính giữa, tức là mũi kép thứ 3 của cái sò 5 kép ấy, của cái 5 kép và một chân này, mũi thứ 3, mỗi cái mũi thứ 3 này, đây ạ, đây, nói chung là mũi chính giữa, thì các bạn sẽ móc 5 mũi kép vào đó để mở rộng dần cái hình vuông ra, và cứ lặp lại như vậy thôi ạ.
Đây sang hàng thứ ba nhé. 2 bính đi lên coi là một kép vào cái mũi kép đầu. Sau đó các bạn móc tiếp một kép tương ứng với một kép. Một kép tương ứng vào một kép đấy ạ. Đến đây các bạn có thể thấy cái mũi tiếp theo nó 1, 2 này, 3 chính là mũi chính giữa của sò 5 kép. Thì các bạn sẽ móc vào cái mũi này là 5 mũi kép ạ. 1 2 3 4 5. Rồi các bạn lại tương tự cứ một kép vào với một kép ạ. Một kép và một kép. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì tại cái mũi thứ 3 ở góc này, cái mũi chính giữa này, thì các bạn cũng sẽ móc 5 kép. Rồi sau đó thì móc một kép tương ứng với một kép, rồi nối vào mũi kép đầu tiên và một mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Sau khi xong hàng thứ 3 thì cái hình vuông của mình trông nó sẽ như thế này. Thì các bạn cứ tiếp tục như vậy, theo cái quy luật như vậy để mở rộng thêm cái hình vuông của mình tùy theo cái mục đích sản phẩm chính của các bạn nhé. Mình sẽ lặp lại ạ. Mình sẽ làm thêm cái hàng thứ tư để các bạn có thể nhìn thấy rõ cái quy luật đó. Đầu tiên thì theo quy luật trên cạnh hình vuông thì cứ sẽ làm một kép tương ứng với một kép. Thì mình sẽ 2 bính đi lên này, coi là một kép vào cái mũi kép này. Thì các bạn móc tiếp một kép tương ứng với một kép cho đến góc này ạ. Sau đó thì tại cái mũi chính giữa này thì các bạn sẽ móc vào 5 kép, đúng không ạ? 1 2 3 này, 4 này, 5 này. Cái mũi giữa đây ạ. Thì mình sẽ móc 5 kép. 3 4 5. Sau đó trên cạnh hình vuông thì lại tiếp tục là một kép vào một kép. Cứ một kép tương ứng với một kép. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì sau cái mũi kép cuối cùng thì mình cũng sẽ nối vào mũi kép đầu tiên bằng với mũi trượt để kết thúc cái hàng này ạ. Thì cứ như vậy tùy theo cái mục đích, cái sản phẩm của các bạn mà các bạn mở rộng kích thước của hình vuông này cho đến cái kích thước phù hợp. Mình cứ tiếp tục tăng mũi như vậy thôi thì sẽ được một cái hình vuông với cái họa tiết kín như thế này. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình ấy. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.